Đây, mở cái nó cứ quay tít chuột như thế này. Quay suốt. Giờ mình sẽ khởi động lại máy xem có được không. Đây, sau khi khởi động lại máy thì nó mở bình thường. Cái này nó bị lỗi khi Windows của mình tự động cập nhật lên phiên bản 24H22 của Windows 11. Đây, nhưng mà chỉ được lần khởi động đó. Một lúc sau mình bật máy lên thì nó lại bị treo, lại không mở được. Mình có vào cái phần này để chọn phần Repair Office, nhưng không hiểu sao nó lên cái nó lại tắt luôn, nó không có phần Repair. Có thể do phiên bản Office mình cài nó bị lỗi trước đây. Ở trong Control Pane cũng vậy, nó không có phần Repair mà nó bắt gỡ luôn. Đây là cái vơ 24H2, khi nó vừa cập nhật xong thì là nó bị lỗi cái đó. Mọi người có thể gỡ bỏ cái phần này đi, cái bản cập nhật này đi là chắc là khắc phục được. Nhưng mà mình thì mình không gỡ. Mình thích những bản cập nhật mới của Windows 11. Mình sẽ xử lý khắc phục cái Microsoft Office riêng. Thì để khắc phục thì mình sẽ dùng cái phần mềm Unisaler để mình gỡ bỏ cái phiên bản Office cũ cho nó sạch. Tức là mình gỡ bằng cái phần mềm này là để gỡ tận gốc. Còn gỡ theo cách mặc định trên Win thì mình nghĩ nó sẽ không gỡ được tận gốc. Cho nên mình sẽ gỡ tận gốc cái bản Office cũ và sẽ cài một bản Office mới lên để kiểm tra xem nó có hết không. Đây, cái Unisaler này thì nó gỡ rất là sâu. Nó gỡ vào tận sâu trong file hệ thống, cho nên là rất là sạch, rất là bảo đảm. Cái phần mềm này thì nó có cả hơn chục năm nay rồi, theo mình được biết. Gỡ rất tốt, những phần mềm gì cứng đầu nó cũng gỡ được. Mà nó gỡ vào tận đây. Mình đang tải một bản Office 2016 mới uy tín để cài thử xem được không. Đấy, mọi người thấy con này nó gỡ rất sạch này, nó gỡ vào tận cả Regedit nữa kìa, vào cả Ziggy đấy. Rồi xong. Rồi bây giờ thì đóng hết lại. Cái bản Office này thì chưa tải xong. Chưa tải xong thì tạm thời mình sẽ cài sẵn một bản Office 2010. Bởi vì mình nghĩ cái bản 2010 này là cái bản rất là uy tín. Nó có từ các đời Windows rồi, xài rất ok. Cho nên mình dùng nó để test thử xem là nó tại lỗi Win hay là tại Office. Theo mình nghĩ thì nó
Do lỗi Office thôi. Bởi vì các bản Office đời mới bây giờ ấy, cứ tải trên mạng về thì nó có nhiều link, những bản người ta sửa lỗi nó không chính xác, thành ra nó lỗi. Mình cài bản 2010 này là mình nghĩ ok, ổn ngay, bản này dùng rất lâu rồi. Đây đã cài xong rồi đây. Mình có cắt video nhá các bạn. Những cái đoạn nào cài lâu là mình cắt bớt đi đấy. Bây giờ đóng hết lại và mở thử Office lên xem ok chưa nhá. Đấy, hiện tại thì nó vẫn quay. Nhưng mình nghĩ cần phải khởi động lại máy tính. Bởi vì cài Office lúc nào nó cũng bắt khởi động lại máy tính thì nó mới hiệu quả. Để sau khi mình khởi động lại máy tính thì mình mở lên cái là nó ra ngay. Và mình hôm sau mình mở nó cũng ra luôn các bạn nhé. Nó có nghĩa là nó ổn rồi.